Tham quan khu bảo tồn và cứu trợ linh trưởng, vườn quốc gia Cúc Phương. Khu bảo tồn và cứu trợ linh trưởng thuộc vườn quốc gia Cúc Phương là một trong những trung tâm hàng đầu tại Việt Nam, chuyên bảo vệ, chăm sóc và nghiên cứu các loài linh trưởng quý hiếm. Thành lập vào năm 1993 với sự hợp tác giữa Vườn Quốc gia Cúc Phương và Tổ chức Động vật Frankfurt, Cộng hòa Liên bang Đức. Trung tâm có nhiệm vụ giải cứu, phục hồi và bảo tồn các loài linh trưởng đang bị đe dọa do săn bắt và buôn bán trái phép. Khu bảo tồn và cứu trợ hiện đang chăm sóc hơn 180 cá thể thuộc 15 loài linh trưởng khác nhau, bao gồm nhiều loài nguy cấp như vọc mông trắng, vọc chà vá chân đen và vọc cát bả. Ngoài việc cứu trợ, trung tâm còn thực hiện các chương trình nhân nuôi sinh sản, tái thả động vật về tự nhiên và nâng cao nhận thức cộng đồng về bảo vệ động vật hoang dã. Vọc chà vá chân xám là một loài linh trưởng đặc hữu của Việt Nam, thuộc họ kỳ cựu thế giới. Đây là một trong 3 loài vọc chà vá, cùng với vọc chà vá chân đen và vọc chà vá chân đỏ. Vọc chà vá chân xám có bộ lông dày với màu sắc đặc trưng, lưng và thân màu xám tro, bụng trắng, cẳng chân màu xám nhạt hơn, mặt có viền lông trắng, còn tay và chân thì không có màu cam hoặc màu đỏ như các loài vọc chà vá khác. Điểm nổi bật của loài này là bộ râu trắng dài, tạo lên vẻ ngoài ấn tượng. Loài vọc này chỉ được tìm thấy ở Việt Nam, chủ yếu trong các khu rừng nhiệt đới và rừng thường xanh tại miền Trung, từ Quảng Nam, Quảng Ngãi đến Bình Định, Gia Lai và Kon Tum. Chúng sống trên các tán cây cao trong rừng và rất hiếm khi xuống đất.
Vọc trà vá chân nâu, lữ hoàng của loài linh trưởng. Vọc trà vá chân nâu, còn được gọi là vọc ngũ sắc, là một trong những loài linh trưởng đẹp nhất thế giới. Với bộ lông sặc sỡ như một bức tranh phối màu tinh tế, chúng được mệnh danh là nữ hoàng của các loài linh trưởng. Vọc trà vá chân nâu có bộ lông tuyệt đẹp với sự kết hợp của nhiều gam màu khác nhau. Phần mặt có màu vàng cam rực rỡ, viền mắt trắng, còn đôi tay và chân lại mang sắc trắng và đỏ lâu, đặc trưng phần thân của chúng phủ một lớp lông xám. Trong khi đuôi dài có màu trắng tinh khiết. Sự pha trộn hài hòa này khiến loài vọc này trở lên nổi bật giữa khu rừng xanh. Loài vọc này phân bố chủ yếu ở khu vực miền Trung Việt Nam, từ Quảng Bình đến Bình Định và một số tỉnh Nam Lào. Chúng sống trong các khu rừng nhiệt đới và rừng thường xanh trên núi đá vôi, nơi có độ cao từ 200 đến 1.200 mét so với mực nước biển. Vọc trà vá chân nâu là loài sống theo bầy đàn, thường từ 5 đến 15 cá thể, do một con đực đầu đàn lãnh đạo. Chúng chủ yếu ăn lá cây, hoa quả và vỏ cây non. Đặc biệt, loài này hiếm khi uống nước vì chúng hấp thụ đủ nước từ thực vật. Chúng di chuyển chủ yếu trên các tán cây cao bằng cách nhảy từ cành này sang cành khác, ít khi xuống đất. Sự nhanh nhẹn và khả năng thích nghi tốt giúp chúng tránh được nhiều loài săn mồi. Hiện nay, vọc trà vá chân nâu đang bị đe dọa nghiêm trọng do mất môi trường sống và nạn săn bắn trái phép. Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN đã xếp loài này vào danh sách nguy cấp. Nhiều khu bảo tồn và vườn quốc gia tại Việt Nam như vườn quốc gia Bạch Mã và Sơn Trà đang nỗ lực bảo vệ loài linh trưởng quý hiếm này. Vọc trà vá chân nâu không chỉ là một loài động vật đẹp mà còn là một biểu tượng của hệ sinh thái rừng nhiệt đới Việt Nam. Việc bảo vệ chúng không chỉ giúp duy trì sự đa dạng sinh học mà còn góp phần gìn giữ những giá trị thiên nhiên quý giá của đất nước Việt Nam. Cu li nhỏ, còn gọi là cù lần nhỏ, là một trong những loài linh trưởng quý hiếm được bảo vệ tại vườn quốc gia Cúc Phương. Đây là loài thú có tập tính sống về đêm, di chuyển chậm và có vẻ ngoài đáng yêu với đôi mắt to tròn. Tuy nhiên, ít ai biết rằng cu li nhỏ sở hữu một vũ khí bí mật, lọc độc tiết ra từ tuyến ở khuỷu tay, giúp chúng tự vệ trước kẻ thù.
Vọc cát bà là một trong những loài linh trưởng hiếm nhất và có nguy cơ tuyệt chủng cao nhất trên thế giới. Loài này chỉ sống duy nhất tại quần đảo Cát Bà, Hải Phòng, Việt Nam. Vọc cát bà có bộ lông màu đen, riêng phần đầu và hai bên má có màu vàng nhạt hoặc xám trắng. Đuôi của chúng dài và linh hoạt, giúp chúng di chuyển dễ dàng qua các tán cây trên vách đá vôi dựng đứng. Vọc cát bà chủ yếu sinh sống trong rừng trên núi đá vôi của đảo Cát Bà, nơi có địa điểm hiểm trở và ít bị con người tác động. Vọc cát bà là loài linh trưởng đặc hữu tại quần đảo Cát Bà, Việt Nam, đang đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng cao. Theo thông tin từ năm 2024, số lượng cá thể vọc cát bà đã tăng lên hơn 90 nhờ vào việc sinh sản khoảng 15 cá thể mới trong hơn 6 tháng đầu năm. Đây là con số cao nhất trong khoảng 100 năm qua, cho thấy những nỗ lực bảo tồn đã đạt được kết quả tích cực. Vượn má trắng phía Nam là một loài linh trưởng thuộc họ vượn, phân bố chủ yếu ở khu vực miền Trung Việt Nam và Lào. Đây là một trong những loài vượn có nguy cơ bị đe dọa do mất môi trường sống và nạn săn bắn. Vượn má trắng phía Nam có bộ lông thay đổi theo giới tính và độ tuổi. Con đực có màu lông đen tuyền với phần má trắng đặc trưng, trong khi con cái có màu vàng nhạt hoặc lâu sáng với một vùng lông đậm hơn trên đỉnh đầu. Chúng có cánh tay dài, thích nghi với kiểu di chuyển đu dây, giúp chúng di chuyển nhanh chóng qua các tán cây. Vượn má trắng phía Nam là loài sống trên cây hoàn toàn, hiếm khi xuống dưới đất. Chúng chủ yếu ăn hoa quả, lá lon, hoa và đôi khi còn là côn trùng nhỏ. Loại này sống theo cặp một vợ một chồng và duy trì lãnh thổ bằng tiếng hót đặc trưng vào buổi sáng. Tiếng hót không chỉ giúp xác định ranh giới mà còn củng cố mối quan hệ giữa các cá thể trong gia đình. Vọc mông trắng, báu vật của thiên nhiên Việt Nam. Vọc mông trắng hay còn gọi là vọc Draco là một trong những loài linh trưởng quý hiếm và đặc hữu của Việt Nam. Chúng được phát hiện chủ yếu ở khu vực miền Bắc Việt Nam, đặc biệt tập trung tại khu bảo tồn thiên nhiên Vân Long, Ninh Bình, nơi có quần thể lớn nhất hiện nay. Vọc mông trắng có bộ lông màu đen với phần lông trắng nổi bật ở mông,
tạo nên đặc điểm dễ nhận dạng. Chúng có chiều dài cơ thể khoảng 50 đến 60 cm, chưa tính đuôi, và cân nặng từ 7 đến 10 kg. Loài này có tập tính sống theo bầy đàn, chủ yếu di chuyển trên vách đá vôi và kiếm ăn vào sáng sớm hoặc chiều muộn. Thức ăn của vọc chủ yếu là lá cây, hoa quả và một số loài hạt. Vọc mông trắng hiện nằm trong danh sách loài nguy cấp theo sách đỏ của Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN. Nguyên nhân chính dẫn đến sự suy giảm số lượng loài này là mất môi trường sống do khai thác đá vôi, săn bắt trái phép và phá rừng. Hiện nay chỉ còn khoảng 200 đến 250 cá thể ngoài tự nhiên, khiến chúng trở thành một trong những loài linh trưởng hiếm nhất trên thế giới. Khỉ vàng, còn gọi là khỉ lâu, là một trong những loài linh trưởng phổ biến tại khu bảo tồn rừng Cúc Phương. Đây là loài khỉ có kích thước trung bình, lông màu vàng lâu, mặt hơi đỏ và có đuôi dài. Chúng thuộc nhóm động vật có vú, bộ linh trưởng và thường sống thành bầy đàn từ vài chục đến hàng trăm cá thể. Trung tâm cứu hộ linh trưởng Cúc Phương hiện đang chăm sóc và nuôi dưỡng hơn 150 cá thể thuộc 15 loài và phân loài linh trưởng quý hiếm để đáp ứng nhu cầu dinh dưỡng của các cá thể này. Mỗi ngày trung tâm tiêu thụ khoảng 300 đến 400 kg lá cây từ khoảng 160 loài thực vật khác nhau. Nguồn thức ăn này được thu thập từ các khu vực trong rừng và khu phục hồi sinh thái trong vườn quốc gia. Cha là chè. Không, chè khác, chè có chữ E, chè này chữ A. Chà. Đấy.